Panasonic SRPV103. Tình trạng là mất nguồn, khách báo mất nguồn, bảo không cắm nhầm. Cắm qua bóng chống qua tải này, thấy ăn 1,04. Màn hình có lên nháy như này là khả năng cao là bị cắm nhầm nhá, hoặc là nguồn nó bị xông, nguồn nó bị dâng từ đầu nguồn làm cho áp nó cao quá, nháy này, như này là phần nguồn nó, cầu diode nó vẫn còn nhá, nháy hiện tượng nháy này. Không vấn được gì luôn. Để mình mở ra, sau này mình lại quay tiếp nhé. Đã mở ra nhé. Nổ này, bay ở cầu chì đây này. Đấy. Dụng ở cầu chì rồi. Nổ nhìn này. Bắn tung tóe rồi này. Bảo vệ qua áp này, tan xác này, cháy đen xì này, bung cả cầu chì này. Bay ở cùng cầu chì ra đây. Vậy mà khách bảo không cắm nhầm đấy. Nhà nhiều người dùng thì nên là đấy, cận cảnh luôn này. Tan xác bay cả cầu chì này. Đấy. Con này chỉ chết nguồn thôi, xử lý lại cái phần cháy nổ này là sẽ ok thôi. Như mình đã phân tích từ đầu video đấy, là cắm lên là thấy màn hình nháy ấy, thì là nó chỉ hỏng nguồn cấp trước thôi. Cầu chì, cầu diode này, sò này sẽ không sao nhé. Nó xông lên thì nó có thể chết cái nguồn. Nhiều con cùng như này nó cũng sẽ có thể chết công suất nhé. Tình trạng như này thôi là cũng có thể chết vì xử lý nhá. Nhìn là nhẹ nhưng cũng phải thực tế mình chạm vào, mình sờ vào, mình sửa lên, chứ không nhiều con nó chết dở ương. Nhìn thì là nó lên, nhưng mà khi sửa lên ấy, nó lại sẽ mất ACDS, mất nọ mất kia, là lỗi. Sửa lên thì nó lại liệt một lửa luôn. Nên là trường hợp mà như trường hợp này là có khả năng là khách cắm nhầm, nhà có trẻ con cắm nhầm nhé. Thì họ mới dùng nồi bãi thôi. Còn nếu mà mình cũng khuyên cái bác thợ, bác bán cho cái nồi này cho khách là các bác lên check lại nguồn, check lại xem cái nguồn mình bán cho khách ấy,
nó có vấn đề sự cố không, để tránh trường hợp là mình mang về mình vừa sửa xong mình cắm vào cái cục nguồn đấy nó nổ. Vì mình đã gặp tình trạng đấy là mình đã may mắn cho cái khách đấy là mình đã tư vấn họ lắp cái mạch chống cắm nhầm vào, nên là cắm vào lồi nó kêu nó chuông báo, là rất may mắn là lồi đó không phải quay lại gửi cho mình nhá. Thì lồi mà tận Phú Thọ gửi cho mình mà may bục một phát về lại sửa con đấy vip mà lại mất tiền sửa nữa. Nên là các bác lên check lại nhá, có đồng hồ thì đo AC, đo cái nguồn vào nguồn ra nó có được 110V không, thì các bác hãng cắm cái nồi mà đã đi sửa về nhé. Như con này là chết nguồn cấp trước này, mình sẽ xử lý cái nguồn cấp trước này, thay tụ bảo vệ qua áp này, làm lại nguồn này, kiểm tra xem nó có chập chiếc hay không nhá. Sau khi xử lý những cái phần nó đã lỗ nhá, check nguồn nha, các thông số làm sao cái nguồn to tại con tụ 35V này phải được 20V nhé, để nó cấp cho đóng sò nhé. Đo VCC đây này. Đó, VCC đây này, phải đo được mấy chân mát là được 20V nhé. Sau khi mình vệ sinh sạch sẽ làm lại hết rồi, để đẹp đẽ như zin này. Ta sửa xong phần nguồn cấp trước, thay pin, cấp nguồn này, điện 100V nhé. Chỉnh lại thời gian này. Chọn nấu nhanh này. Không có hiện tượng nháy nháy nữa nha, tại vì như vậy là nó chỉ chết nhẹ phần cấp trước thôi. Hiện tượng như thế là những con nồi Pala cắm nhầm 220 thì dòng nó ăn 9,4A này, đã khóa này. Như vậy là đã chạy đấy, chờ nó chuyển sang ủ nữa là ok nhé. Đã đóng mở khóa và nắp suất rồi này. Sửa nguồn mà chạy như là vậy là cũng ok đấy. Test nó chuyển ổn và xong thôi. Chạy đến đây là khá là ok nhá. Nồi này mà nấu không test nước chờ chuyển sang ủ nó khá là lâu nhá. Nhưng con áp suất Bến Thiên này nồi cơm khá là ngon thôi. Dù không có công nghệ cao nhưng mà công nghệ áp suất Bến Thiên này cho hạt cơm rất là ngon.
Còn 1 phút nữa là xong, là như con này này là sửa hoàn thành nhá. Cắm nhầm chết nguồn cấp trước. Đó, thế là hoàn thành ok nhá. Thế là xong con Panasonic cắm nhầm 220 nhá.